Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Bỏng Ngô Mario. Cảm ơn các bạn đã yêu thương, đã like, share và đã đồng hành với Bỏng Ngô Mario trong các tập vừa qua. Và cho đến ngày hôm nay thì Bỏng Ngô Mario đã có mặt tại thành phố Đà Nẵng để giới thiệu một địa điểm du lịch khá là nổi tiếng. Đó chính là Ngũ Hành Sơn. Vì sao mà mình lại chọn Ngũ Hành Sơn là một trong những địa điểm mà mình muốn giới thiệu đến cho tất cả mọi người cùng biết? Thì mình sẽ tiết lộ ngay trong clip ngay sau đây. Đầu tiên thì mình sẽ quay trở về thời Nguyên Thủy một xíu nha. Đi nào. Ngày xưa trên núi Ngũ Hành Sơn có còn khỉ đột tu luyện mấy ngàn năm. Ủa, nhầm rồi. Không phải là Ngũ Hành Sơn của con khỉ đột trong phim Tây Du Ký của Trung Quốc đâu nha. Mà đây chính thực là Ngũ Hành Sơn của Việt Nam. Nguyên tem, nguyên thùng. Ngày xưa, xa ơi là xa, có một ông cụ già sống độc thân trong một túp lều trên bãi biển. Một hôm tự nhiên ngoài biển khơi, sóng gió nổi lên ầm ầm, làm bầu trời tối mịt mù. Hồi lâu có một con dao long rất lớn lôi nhoi vô bờ, đẻ một quả trứng to đùng. Sau đó dao long lại trườn xuống biển đi mất. Nhưng mà xui cái là ông lão nhặt được quả trứng thầm nghĩ: Chà, tối nay sẽ có mồi ngon rồi đây. Một lát sau, có một con rùa vàng to đùng từ ngoài khơi xuất hiện. Rùa giới thiệu là thần Kim Quy, rồi bảo với ông lão phải chăm sóc quả trứng của Long Quân cho cẩn thận. Đồng thời, để phòng vệ, thần Kim Quy ban cho ông lão một cái nỏ thần, nhầm, đó là cái móng thần kỳ. Mà cũng ngộ lắm mà nghe. Tính ra cái ông Long Vương này cũng ăn chơi dữ lắm này, nên mới có con rơi tùm lum tà la, đúng không? Im lặng nè, để kể tiếp cho nghe. Thì nội kể tiếp đi. Thời gian trôi qua, quả trứng càng ngày càng lớn, đến nỗi gần banh luôn cái nhà của lão. Một hôm, gian lều của ông lão bị những tên vô lại đốt cháy. Ông lão cầu cứu móng rùa. Bỗng nhiên, trong lòng trứng hiện ra một cái hang đá có đủ giường chiếu, chẳng khác gì cái resort 5 sao rồi nghe. Thấy vậy đã quá, ông lão vừa đặt mình xuống là ngủ thiếp ngay. Giữa lúc đó thì một cô bé từ trong lòng trứng tọt ra và đi đến bên cạnh giường của ông lão. Ông lão ngủ một giấc dài tỉnh dậy, lấy làm kinh ngạc khi thấy một thiếu nữ xinh đẹp ngồi bên cạnh mình. Còn quả trứng bị vỡ thành 5 mảnh, biến thành 5 hòn núi đá to lớn, cỏ cây đã rậm rạp, chim chóc thú vật nhộn nhịp. Sau đó chẳng bao lâu, nhà vua nghe tin có nàng tiên xinh đẹp tại núi Ngũ Hành, bèn sai quan quân mang lễ vật đến cầu hôn và cưới cô gái về làm vợ. Sau khi cưới xong thì ông lão cưỡi lên lưng rùa đi biệt tâm biệt tích từ đó cho tới nay. Chuyện làng vậy đó, hết mất tiêu rồi bà con ơi. Rồi mình quay trở lại với hiện tại nghe. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn lên núi Thủy Sơn. Và đây là ngọn núi đẹp nhất này, cao nhất này, dài nhất và to nhất, nhiều hang động nhất, với độ cao là 106 m² và rộng 7 hecta. Và để lên được núi Thủy Sơn thì chúng ta sẽ có hai cách. Cái thứ nhất, chúng ta sẽ đi bộ lên trên núi và chúng ta đi theo những bậc tam cấp đi bộ lên trên núi nha, lên trên đỉnh núi. Và cách thứ hai là cách lên đỉnh nhanh nhất. Đó là chúng ta sẽ đi bằng thang máy. Chúng ta sẽ mua vé thang máy là 15.000 đồng cho một người một lượt nha. Và bên cạnh đó chúng ta sẽ mua thêm một vé bắt buộc, đó chính là vé tham quan núi Thủy Sơn, 40.000 đồng cho một người nha các bạn. Và các bạn biết vì sao mà các Bỏng Ngô Mario mời các bạn đi tham quan núi Thủy Sơn không? Bởi vì núi Thủy Sơn là một trong 5 ngọn núi đẹp nhất của Ngũ Hành Sơn nha các bạn. Và ở đây thì có rất là nhiều chùa chiền và có rất nhiều hang động đẹp. Và điều này đồng nghĩa bạn sẽ có 1001 góc sống ảo vô cùng hoành tráng luôn. Và xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô Mario cùng tìm hiểu nha. Đi nào. Và bây giờ tụi mình sẽ đi lên thang máy nha các bạn, 15.000 đồng cho một người một lượt.
Mình đi thang máy lên núi thì chỉ mất 30 giây thôi. Vừa lên thang máy, địa điểm đầu tiên mà tụi mình dừng chân đó chính là bảo tháp Xá Lợi siêu to siêu hoành tráng nha các bạn. Và đây là tháp Xá Lợi giữ kỷ lục nhiều pho tượng bằng đá nhất Việt Nam. Và bên trong thì có thờ 200 tượng Phật các Bồ Tát và 40 bức phù điêu các vị La Hán. Và đặc biệt là ở tầng 7 thì có thờ Xá Lợi Phật. Hồi mà còn bé thì tụi mình thường hay tới đây. Thì đây là nơi chụp hình sống ảo thần thánh của tụi mình nha các bạn. Và cảnh vật ở đây thì không thay đổi cho lắm, vẫn nguyên vẹn nét hoài cổ như ngày xưa. Và bây giờ mình sẽ đi vào chùa Linh Ứng. Và chùa Linh Ứng cách bảo tháp Xá Lợi cách 10 mét thôi nha. Chùa Linh Ứng được xây dựng vào những năm đầu thế kỷ 17. Và bạn có biết không, hiện nay ở Đà Nẵng chỉ có 3 ngôi chùa tên là Linh Ứng. Và đặc điểm của 3 ngôi chùa này là nằm trên vị trí đắc địa của thành phố. Thứ nhất phải kể đến chùa Linh Ứng trên ngọn núi Thủy Sơn, quận Ngũ Hành Sơn. Và được coi là chỉ đại nha, bởi vì ngôi chùa này được thành lập đầu tiên và cổ nhất. Và tiếp theo chỉ đại là anh hai, chùa Linh Ứng trên đỉnh núi Bà Nà Hills. Và thứ ba được coi là em út chính là chùa Linh Ứng Bãi Bụt, trẻ nhất và to nhất, nằm trên bán đảo Sơn Trà với pho tượng Quan Âm cao 67 m. Và không biết là vô tình hay là cố ý nha, nhưng mà ở góc độ phong thủy thì 3 ngôi chùa Linh Ứng này nằm trên 3 ngọn núi tạo thành một tam giác với thế gọng kìm, mang đến bình an cho người dân Đà Nẵng. Và cũng có rất là nhiều câu chuyện truyền tay nhau về sự linh ứng của các cơn bão gắn liền với những ngôi chùa này. Hay là sự xuất hiện của cầu vồng gắn kết giữa ngôi chùa Linh Ứng này với chùa Linh Ứng kia. Nói nãy giờ thì bây giờ chúng ta sẽ quay lại ngôi chùa chỉ đại này một chút các bạn nhé. Và chùa Linh Ứng trên núi Thủy Sơn là ngôi chùa có giá trị lịch sử cao, bởi vì chùa được xây dựng từ thời vua Lê Hiển Tông năm 1740. Và trong chùa hiện nay thì còn lưu giữ lại 2 bộ gia tài đồ sộ, đó là 2 biển vàng và một biển thì có đề chữ Ngự chế ưng trơn tự minh mạng lục niên, tức là phong quốc tự năm minh mạng thứ 6, và một biển đề cải tử, nghĩa là đổi lại thành Linh Ứng tự dưới triều Thành Thái thứ 3. Những họa tiết được chạm khắc trên những bức tường này, trên mái ngói này đều rất là tinh xảo và cổ kính. Và trong sân vườn với những bức tường đầy rêu phong cũng đủ cho bạn mang lại một cảm giác cực kỳ bình an và thanh tịnh tuyệt đối. Và nếu mà các bạn đứng trước sân chùa thì bạn sẽ thấy là có một cây đa mọc siêu đẹp sau mái ngói của chùa. Và cây đa này có độ tuổi là 615 năm tuổi, là một cây đại thụ trong núi Ngũ Hành Sơn. Bỗng Umaro có một mách nhỏ cho các bạn đó nha. Đó là đằng sau chùa Linh Ứng, phía bên tay phải sẽ có một con đường nhỏ dẫn chúng ta đi vào động Tàng Trơn. Và cái động này cực kỳ đẹp. Xin mời tất cả các bạn hãy cùng Bỗng Umaro cùng tìm hiểu nào. Let's go, đi nào.
Và hai bên cửa động bạn sẽ thấy là có hai vị hộ pháp, và chính giữa chính là tượng Phật. Và sau lưng cũng có một tượng Phật Thích Ca Niết Bàn cực kỳ lớn. Mình muốn nói cho các bạn đó là những hang động tại Ngũ Hành Sơn là hang động hoàn toàn tự nhiên. Và theo các nhà địa chất học thì ngày xưa Ngũ Hành Sơn là bán đảo nằm giữa biển khơi, và do biến đổi khí hậu và bây giờ trở thành đất liền, và hình thành nên những tuyệt tác hang động với thạch nhũ đẹp như bây giờ. Và người mà khai hoang đầu tiên trên hoang đảo này đó chính là người Champa, hay còn gọi là người Chim Thành. Và lúc mà người ta đi thuyền ra biển khơi mà để tránh cướp biển thì người ta đã sinh sống trên hòn đảo này và lập nên các đền thờ. Và cho đến bây giờ thì vẫn còn lưu giữ lại các đền thờ Champa trong hoang động, và đặc biệt là bạn sẽ thấy trong động Tàng Trơn này các bạn nha. Bây giờ tạm rời chùa Linh Ứng, mình sẽ dẫn các bạn qua chùa Tam Thai, nơi sở hữu hang động Tàng Trơn và động Huyền Không vô cùng đẹp. Để đi qua được chùa Tam Thai thì mình phải đi bộ qua chính giữa ngọn núi Thủy Sơn, và ở đây sẽ có động Văn Thông, người ta hay gọi là đường lên trời. Ok, let's go, đi nào. Mình sẽ đi bộ và leo lên 150 bậc tam cấp. Mình với Trang Dương đang làm màu vậy thôi, chứ thực ra là Trang Dương là xanh máu mặt rồi đó, bởi vì nàng ta mang một đôi giày cao gót. Rồi, cuối cùng thì cũng tới cổng trời. Ở đây đúng là mát, đúng không? Mát kinh khủng. Bởi vì cái cổng ở đây thì nhìn ra hướng biển thì gió lùa vào cực kỳ mát. Còn phía đầu bên kia sẽ là cửa Tây, đi ra chùa Tam Thai. Đằng sau bổng Ngô Mai Rô chính là cổng đá. Và cái cổng này vào năm 1825, vua Minh Mạng đã tới đây và đặt tên là Vân Lao Nguyệt. Tức là ở đây có một cái con đường đi lên cổng trời, đi lên trên đỉnh núi. Và con đường mà đi lên cổng trời đó chính là một hang động tròn vo như thế này. Đằng sau tượng Phật sẽ có một con đường và bạn sẽ leo lên vách đá đó để lên núi nha các bạn. Và khi đứng trên đỉnh của ngọn núi Thủy Sơn thì bạn sẽ được ngắm toàn bộ cảnh của thành phố Đà Nẵng này. Và đứng trên đỉnh núi đó bạn có thể nhìn ngắm được 4 ngọn núi Ngũ Hành Sơn còn lại nha. Và bây giờ mình sẽ đi ra cửa Tây để vào chùa Tam Thai. Đây là cổng bước vào chùa Tam Thai nha các bạn. Và bây giờ xin mời tất cả các bạn hãy cùng với bổng Ngô Mai Rô cùng tìm hiểu và viếng thăm chùa Tam Thai. Một ngôi chùa nhỏ nhỏ xinh xinh cực kỳ cổ kính và đập vào mắt bổng Ngô Mario đó chính là cổng tam quan của chùa. Nói chung cái gì mà cổ kính rêu phong là mình thích hết trơn á. Mà hơi giống kiểu chùa ở miền Bắc đúng không các bạn? Mà mình hỏi các bạn này, các bạn có biết cổng tam quan là gì không? Theo quy định của thời phong kiến á, cổng chính giữa là cổng cao và cổng trang trọng nhất, dành cho các nhà sư, dành cho các nhà vua đi. Cổng bên trái dành cho nam và cổng bên phải dành cho nữ, và người ta hay gọi là nam tả nữ hữu đó các bạn à. Và ngôi chùa này được xây dựng vào thời đô thị cổ Hội An mới hình thành, do thiền sư Hưng Liên đến trụ trì và lập đạo tràng. Năm 1825 thì chùa được vua Minh Mạng phong quốc tự, và đến nay chùa đã trải qua 12 đời trụ trì. Lúc mà mình đặt máy quay xuống để quay tại cổng chùa thì có một cái cây cầu vồng to bự, rất đẹp hiện sau cổng chùa nha các bạn. Trời ơi, đúng là phải nói là hên hay muốn xỉu luôn các bạn à. Và điều đáng nói tại đây là trời không có mưa và trời đang nắng rất là lớn nha. Các bạn ơi, lúc đi thì tụi mình là mày râu nhẵn nhụi, áo quần bảnh bao. Nhưng mà sau khi đi xong rồi các bạn thấy không? Toàn ngoan tóc quắc hết. Mình và Trang Dương có một lời khuyên cho các bạn. Đó là khi các bạn leo núi, các bạn đi lên núi Ngũ Hành Sơn á, thì các bạn nên mang giày bata hoặc mang dép là tốt nha. Các bạn tránh mang những đôi guốc cao, những đôi giày cao gót chà bá, những việc như thế này. Tại vì chúng ta lên những bậc tam cấp á, khi mà chúng ta đi chúng ta mang guốc giày cao gót thì đi rất là khó nha các bạn. Đặc biệt là đi vào trong những hang động mà có những hang động đi lên trên trời á thì rất là khó. Mình và Trang Dương cũng có một cái lời khuyên nữa, đó là khi các bạn lên đây mà các bạn đi vào buổi trưa thì các bạn nhớ đem cho mình những chiếc bánh ngọt hay là những cái đồ ăn nhẹ để chúng ta có thể ăn nghỉ mệt nha. Ở trên này không bán đồ ăn đâu, chỉ bán nước thôi, nhớ nha các bạn.
Bên hông chùa có một con đường nhỏ dẫn lối vào động Hoa Nghiêm và động Huyền Không. Đây, đẹp quá trời quá đất luôn. Hai bên toàn là rêu phong xanh lè xanh lét, lại nằm dưới vách đá. Các bạn tới đây vào buổi sáng và lúc 9-10 giờ sáng thì nắng xuống xuyên qua kẽ lá và đem lại cảm giác vô cùng bình an. Và có thể nói rằng nếu mà ai đã từng đến Ngũ Hành Sơn mà chưa từng vào động Huyền Không thì coi như chưa từng biết đến Ngũ Hành Sơn nha các bạn. Ngoài cửa của hang động Hoa Nghiêm thì có bức tượng Quán Thế Âm Bồ Tát lớn được làm bằng đá. Và thực ra đây chính là nơi ngày xưa có một ngôi chùa được xây dựng, đó là chùa Phổ Đà Sơn. Như các bạn sẽ thấy là tấm bia cổ có khắc chữ Hán Nôm có lịch sử 365 năm về trước. Trong bia có khắc 6 chữ, đó là Phổ Đà Sơn Linh Trung Phật, tức là Phật đã hiển linh tại núi Phổ Đà. Và ở đây có khắc 108 cặp vợ chồng để đến đây cầu con. Rồi và bây giờ mình sẽ tọt đi sâu vào trong hang động. Và động này được gọi là động Huyền Không nha các bạn. Và tại cửa động thì bạn sẽ thấy là có 4 bức tượng của 4 vị Kim Cam Hộ Pháp. Và đó là vị thần thiện ác và cưỡi trên 4 con thú có nhiệm vụ là canh gác cửa động nha các bạn. Và chính giữa hang động to chà bá này, phía trên cao bạn sẽ thấy là có tượng Phật Thích Ca cao 3 mét. Và tượng Phật này đã có năm 1960. Phía dưới tượng Phật Thích Ca là bàn thờ Địa Tạng Vương Bồ Tát. Và có thể nói là vẻ đẹp của động Huyền Không thì không có bút mực nào có thể tả hết được các bạn à. Huyền bí và hết sức quyến rũ với vẻ đẹp không gian huyền ảo. Ánh sáng xuyên qua màu xanh của cây cỏ này từ trên đỉnh động chiếu xuống và tạo nên vẻ đẹp lung linh huyền ảo. Như các bạn xem hình đó là các bạn biết thôi. Và có một cái điều đặc biệt nữa mình sẽ nói luôn cho các bạn biết, và chắc chắn là sẽ rất là ít người biết nha. Đó là vào đêm trăng rằm, vào đêm trăng rằm 16 á, thì sẽ có trăng chiếu vào trong hang động. Cực kỳ đẹp luôn các bạn à. Ban ngày trời nắng đẹp và buổi đêm, đêm trăng rằm thì đẹp kinh khủng luôn. Mà nếu mà bạn là người ê nha, ê nhẹ, ế vô hậu thì đừng có lo. Gian bên phải sẽ là gian thờ ông Tơ Bà Nguyệt, sẽ làm chủ xe duyên cho các bạn đó nha. Đây là nơi mà các cặp đôi trai gái đến cầu duyên, hoặc cho những người hiếm muộn đến cầu con, hoặc là nuôi con mau ăn chóng lớn. Một mèo nho nhỏ cho các bạn, nếu các bạn đi tham quan vào động Huyền Không á, thì các bạn nên đi vào 11 giờ trưa cho đến 1 giờ trưa nha các bạn. Và đây là thời điểm ánh sáng sẽ chiếu xuống hang động đẹp nhất nha các bạn. Và trong cái tập vlog này á, thì mình đã dậy từ lúc mà gà gáy từ rất là sớm để đi quay thật sớm. Và lúc về nhà thì trời rất là tối và trời tối thui luôn. Và thật sự là mình và Trang Dương đã phải nhìn đói cả ngày trên núi Ngũ Hành Sơn để quay phim. Vì ở trên này thì không có bán đồ ăn, nhưng mà mình và Trang Dương đều không biết. Và có một điều nữa là các cô bán nước á, thì có mời mình tới vào ăn cơm cùng. Nhưng đó là cơm phần của các cô đem lên để các cô ăn trưa. Và nếu mà mình ăn thì mình sẽ ăn hết cái phần cơm trưa của các cô mất. Nên mình quyết định là mình sẽ nhìn đói. Và mình cảm thấy là vô cùng hạnh phúc, bởi vì người dân Đà Nẵng là mến khách vô cùng và có một cái sự quan tâm rất là đặc biệt. Và nếu mà các bạn có thương mình thì các bạn cũng đừng quên nhấn like và subscribe và cho Ngô một cái lời bình luận để Ngô biết là các bạn đang xem vlog của mình nha. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn like và subscribe để ủng hộ cho kênh chúng tôi. Và đừng quên để lại những lời comment, bình luận để chúng ta có thể chia sẻ muôn vàn kiến thức với nhau. Và hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo.